Chúng mình là Puka Snow Handmade. Chào mừng các bạn đã quay trở lại. Nếu đây là lần đầu tiên bạn đến với kênh của mình thì xin bật mí á. Đây là kênh mà mình chia sẻ từ những mũi móc cơ bản cho đến khi các bạn có thể hoàn thiện những mẫu len xinh xắn như thế này. Nếu các bạn thấy thích, hãy ủng hộ mình bằng một lượt like, đăng ký kênh và nhấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những video sắp tới nha. Rồi, bây giờ bắt đầu thôi. Mẫu móc len hôm nay mà mình sẽ hướng dẫn cho các bạn đó là một cái đế lót ly như thế này ha. Ngoài ra thì mình còn có thể tận dụng nó trở thành một cái chậu hoa xinh xắn như thế này nè. Đây, mình để nó vào là nó trở thành một chậu hoa rồi. Thì nguyên liệu mà để mình làm cái mẫu móc len này á, thì mình sẽ sử dụng là len miêu cô tông có kích thước sợi là 2mm. Thì vì nó sử dụng khá là nhiều màu cho nên nó là mình sẽ để cái mã màu ở phần mô tả video ha. Thì các bạn cứ coi theo cái phần mô tả đó rồi các bạn mua cái màu len cho giống như vậy, hoặc là các bạn cứ phối màu theo ý thích của các bạn ha. Thì như ở đây là mình cũng có phối một cái mẫu với cái màu tươi là màu đỏ, vàng và cam nè. Đó, tùy theo ý thích của mỗi người. Về kim á, thì mình sử dụng kim có kích thước là 2.5mm. Ngoài ra còn có kéo cắt len, kim khâu len nè, và ở phần nhụy hoa thì mình sử dụng là hạt trai. Đó, các bạn có thể sử dụng hạt trai hoặc là mình móc cái phần nhụy hoa cũng được. Có gì dùng nấy ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào móc mẫu này ha. Ở hàng đầu tiên thì mình sẽ bắt đầu móc cái phần tâm này ha. Mình sẽ sử dụng màu hồng đậm. Màu hồng này thì có mã số là 50. Đây. Rồi, mình sẽ bắt đầu ha. Đầu tiên thì mình sẽ tạo vòng tròn mã thuật nè. Mình sẽ lên 2 mũi bính. Sau đó mình sẽ móc vào vòng tròn mã thuật này 12 mũi kép. 1 mũi. 2 mũi. 3 mũi. 4 mũi. Và mình sẽ móc cho đủ 12 mũi ha. Rồi đủ 12 mũi, mình sẽ kéo vòng tròn này lại. Và đồng thời thì mình sẽ móc mũi dời vào chặn mũi đầu tiên ha. Rồi, mình sẽ kéo len lên một tí và cắt len luôn. Rồi, sau đó thì mình sẽ kéo cái phần len này xuống phía dưới để mình tiếp tục móc hàng thứ hai ha. Rồi mình lên hàng số 2 này mình sẽ móc bằng màu hồng nhạt ha. Màu hồng nhạt này có mã số là 25. Rồi, mình bắt đầu móc hàng thứ hai. Mình sẽ nối len vào cái điểm mà mình móc mũi dời để kết hàng đó. Rồi, mình sẽ nối len vào ha. Rồi, mình sẽ lên 2 bính. 3 bính luôn đi. Rồi, mình sẽ móc vào đây là 2 mũi kép chung chăn ha. Mình móc vào đây 2 mũi kép chung chăn nha. Rồi, sau đó là mình sẽ móc lên 2 mũi bính nữa. Rồi, phía dưới này mình sẽ bỏ đi một chăn. Mình qua chăn kế bên này, mình móc vào đây 3 mũi kép chung chăn ha. Rồi, mình sẽ móc và đồng thời mình kẹp luôn cái phần len thừa vào ha. Mình móc như vậy á. Để một hồi mình đỡ phải giấu chỉ. Rồi, mũi kép thứ hai này nè, rồi mũi kép thứ ba nè. Rồi mình lại lên 2 bính và phía dưới bỏ một chăn, móc qua chăn kế bên 3 mũi kép chung chăn. Rồi 1 nè, 2 nè, 3 nè. Rồi móc lên 2 bính và như vậy mình cứ lặp lại cho đến hết hàng này ha.
Mình lặp lại cho đến hết hàng thì mình sẽ tạo được 6 cụm ha mọi người ha. 1, 2. Rồi, mình sẽ làm cụm cuối cùng đây, mình móc cụm cuối cùng. Rồi, 6 cụm, rồi lên 2 bính ha. Rồi mình sẽ dời vào cái chân bính thứ 3. Khi mà mình lên ở cái cụm đầu tiên á, 1 2 3 nè, mình sẽ dời vào đây ha. Rồi, kéo chỉ dài ra và mình sẽ cắt len luôn. Rồi. Đến hàng thứ 3 thì mình sẽ sử dụng màu vàng nhạt này, có mã số là 05. Nhưng mà mình thì mình làm mất cái mạc rồi. Nên mình còn có cái cuộn thôi. Rồi bây giờ mình sẽ móc hàng thứ 3 ha. Thì mình sẽ nối len vào cái đoạn chỗ kết thúc thôi, mình sẽ nối len vào cái phần 2 dây bính nè. Một cái dây 2 bính nè. Rồi mình sẽ nối len vào đây ha. Và mình sẽ lấy len lên nè. Lên một bính ha. Rồi mình sẽ móc vào đây 1 mũi nửa kép. Rồi tiếp theo mình sẽ móc là 6 mũi kép vào cái dây này luôn ha. 1 nè. Rồi 2 nè. Rồi 3. 4. Là 5. Rồi 6 mũi kép nè. Sau đó mình sẽ móc vào đây 1 mũi nửa kép nữa là mình kết thúc cái cụm này ha. Rồi mình sẽ qua cái dây kế bên và mình sẽ móc lặp lại cái công thức lúc nãy là 1 mũi nửa kép. Kế đến là 6 mũi kép. 2. Rồi 3. 4. 5 và 6. Rồi mình sẽ móc 1 mũi nửa kép cuối cùng để kết thúc cụm. Rồi, mình lại qua cụm kế bên và mình móc lặp lại công thức đó ha, là 1 mũi nửa kép, 6 mũi kép và 1 mũi nửa kép. Và 6. Rồi, tiếp theo mình sẽ lên hàng số 4 ha. Mình sẽ bắt đầu móc bằng màu xanh này. Màu xanh này thì nó có mã số là màu 47 á. Mà mình cũng mắc cái mạc rồi. Rồi giờ mình sẽ móc cùng với mọi người ha. Thì mình sẽ nối len vào bất kỳ điểm nào ở cái cạnh này, cái cạnh thấp nhất của bông hoa này nè ha. Mình sẽ nối len vào ha. Rồi mình sẽ tạo cái họa tiết này thì nó sẽ gồm là 2 mũi kép, ở giữa là 2 mũi bính ha. Thì bây giờ mình sẽ móc ha. Đầu tiên ở chân đầu tiên này mình sẽ lên 1 2 3. Rồi 3 bính này sẽ được tính là 1 mũi kép. Đó, cho nên là mình sẽ tiếp tục lên 2 bính ở giữa nè. Rồi mình sẽ quay xuống đây mình móc 1 mũi kép. Đó. Thì mình sẽ tạo được một cái họa tiết này gọi là họa tiết chữ V. Rồi tiếp theo thì mình sẽ lên 6 mũi bính ha. 1 2 3 4 5 6. Và mình qua cái cạnh thấp của cái hoa nè, mình lại tiếp tục móc một cụm V. Thì mình sẽ đâm vào đây và mình móc một mũi V. Đây, mình sẽ móc một mũi kép nè. Sau đó 2 bính và quay xuống đây móc tiếp một mũi kép nữa. Đó. Rồi mình sẽ lặp lại ha, là 6 mũi bính. 1 2 3 4 5 6. Rồi móc xuống đây 2 mũi kép chung chân ha, ở giữa là 2 bính. Rồi một kép nè, 2 bính. Rồi một mũi kép nữa. Đó. Thì mình chỉ lặp lại cái cách móc như vậy thôi ha. Lại tiếp tục mình sẽ lặp lại cho đến hết những cái cạnh của bông hoa.
Rồi mình kết thúc cái hàng thứ tư này, mình sẽ móc mũi dời vào cái chân bính thứ ba ha, là đếm lên là 1 2 và 3, và mình sẽ dời vào đây. Rồi sau đó là mình cũng cắt len đi. Bắt đầu hàng thứ 5 mình sẽ quay trở lại với màu hồng, thì mình sẽ bắt đầu móc những mũi kép cho nó đầy cái vòng này ha. Rồi bắt đầu. Ở đây mình sẽ nối len vào điểm nào cũng được, nối len vào cái chỗ cái cụm của chữ V này đi ha. Rồi mình kéo len vào. Rồi lên 2 bính ha. Mình sẽ móc vào đây là 3 mũi kép. 1 2 và 3. Mình móc vào đây 3 rồi nè. Rồi bắt đầu mình sẽ móc qua cái dây bên đây, thì trước hết mình sẽ lên một bính. Rồi mình móc qua dây bên đây là mình sẽ móc 8 mũi kép ha. 1 2 3 4. Mọi người có thấy là mình móc vào, mình đồng thời mình kẹp luôn cái phần len thừa nè, phần len mình nối vào nè, mình kẹp luôn vào ha. 4 rồi đó. Rồi mình sẽ móc tới mũi thứ 5 nè. 6 7 và 8. Đó. Rồi tiếp tục mình sẽ qua cái chỗ điểm cái cụm V nè. Đây, thì bây giờ mình sẽ móc vào đây là 3 mũi kép. Mọi người cứ nhớ là cái cụm chữ V ở dưới thì mình sẽ móc là 3 mũi kép và 1 mũi bính. Rồi qua cái phần dây dài này mình sẽ móc là 8 mũi kép. Đây mình móc 8 mũi kép vào đây ha. Đó. Thì như vậy sau khi mà mình lặp lại hết cái hàng này á, thì mình sẽ móc nó full hết, nó tạo thành cái đế lót ly ấy, thì nó như thế thì nó sẽ full hết được. Rồi mình 2 4 6 8 rồi nè. Rồi mình lại tiếp tục móc vào cái phần V này 3 mũi kép. Đó, mình vẫn lặp lại như vậy thôi. Rồi mình lên một bính, rồi qua đây 8 mũi kép. Và mọi người cứ móc như vậy cho đến hết hàng đi ha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu móc phần lá ha. Rồi mình sẽ nối len vào. Mình nối len vào một cái điểm bất kỳ đi. Rồi mình kéo lên, lấy lên một bính ha. Rồi mình sẽ móc vào chân này luôn là một mũi đơn. Tiếp theo mình sẽ móc lên là 4 mũi bính. Rồi về phía dưới này mình sẽ bỏ 2 chân ha, 1 2, và mình qua chân thứ 3 này móc một mũi đơn. Đó. Rồi mình lặp lại thôi ha, 1 2 3 4 bính. Rồi ở dưới bỏ 2 chân, móc vào chân thứ 3 một mũi đơn ha. Rồi 1 2 3 4. Và cứ như vậy, ở dưới bỏ 2 chân và móc vào chân thứ 3 một mũi đơn. Mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết cái hàng này. Rồi mình đã kết thúc hàng đầu tiên ha. Rồi mình sẽ móc qua bên đây, qua bên cái dây này nè. Đó, mình lên một bính nè, rồi mình móc qua cái khoảng trống bên đây một mũi đơn ha. Đó. Rồi mình sẽ lên 1 2 3 4 bính. Sau đó mình sẽ quay lại ở cái chân thứ 2 này. Cái chân thứ 2 tính từ kim nè. Đó, mình sẽ đâm kim vào đây và mình móc một mũi dời ha. Đó. Rồi mình sẽ móc tiếp 1 2 3 bính. Rồi mình quay xuống cái dây bính ở dưới nè, cái dòng này nè, mình sẽ móc một mũi đơn. Đó là mình sẽ tạo được một họa tiết như thế này. Rồi mình sẽ qua bên cái dòng bên đây, mình móc vào đây một mũi đơn trước.
Sau đó là mình sẽ lên 4 bính. Đó. Rồi mình sẽ quay lại ở chân thứ hai nè, mình sẽ móc một mũi dời nè. Rồi, sau đó thì lại lên 1 2 3 bính. 3 bính rồi xuống dưới này mình sẽ móc một mũi đơn. Đó. Thì mình lại tạo được một họa tiết giống như ở bên cái dòng bên đây. Đó. Rồi mình cứ lặp lại cái họa tiết này thôi. Đó. Rồi mình đã móc ở đây một mũi đơn rồi nè, mình sẽ móc 4 mũi bính ha. Rồi, đảo lại từ chân thứ hai, mình móc một mũi dời nè. Rồi, sau đó là mình sẽ móc tiếp 1 2 3 bính. Rồi xuống đây móc một mũi đơn. Rồi nó cứ lặp đi lặp lại như vậy cho đến khi mà mình hết cái hàng này. Đó, là coi như là mình đã hoàn thành xong cái phần lá rồi đó mọi người. Đó. Rồi mọi người tiếp tục móc cho đến cuối hàng ha. Đây sau khi mà mình đã móc xong rồi nè, đó, thì nó sẽ có cái hình như thế này. Rồi ở đây thì nó có rất là nhiều chỉ thừa nè. Đó, mình sẽ phải giấu đi những cái phần len thừa này vào trong các mũi móc. Đó, thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người giấu đi một cái len thừa đấy ha, còn mấy cái còn lại thì mọi người tự giấu ha. Rồi bây giờ mình sẽ xỏ kim vào. Rồi mình sẽ ở mặt trái nè, mình sẽ luồn kim vào trong các mũi móc như thế này. Rồi mình cứ kéo qua. Thì mình sẽ cho cái cọng len này nó đi theo các mũi móc. Một đoạn như vậy thì mình đã giấu chỉ xong. Đó. Thì giờ mình kéo nó đi một đoạn như vậy. Rồi thì mình cắt bỏ cái đoạn này đi. Rồi như vậy đó là mình đã giấu chỉ xong. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu móc những cái bông hoa này. Ở đây là mình phối nhiều màu. Mình phối vàng nè, hồng đậm, rồi hồng nhạt. Đó, thì mọi người sẽ phối theo cái ý thích của mọi người dựa trên cái tông màu chính mà mọi người móc ha. Ở đây thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người móc một cái hoa màu hồng. Mình hướng dẫn màu hồng đấy ha, màu hồng nhạt này. Đó, rồi chúng ta bắt đầu ha, mình tạo vòng tròn ma thuật nè. Rồi mình sẽ lấy chỉ qua, móc lên một bính thôi nè. Rồi mình sẽ móc tiếp 4 bính nữa là tạo thành 5 bính ha, dây 5 bính. Đó. Mình sẽ tạo thành dây 5 bính nè. Rồi quay lại chân thứ ba tính từ kim. Chân thứ ba tính từ kim nghĩa là mình sẽ đếm. Đây. Ở đây là cái dòng của cái kim này là mình không đếm nè, mình đếm cái dòng kế này là 1 2 3. Thì mình sẽ móc ở cái chân này. Đó. Rồi mình móc ở chân này là mình lấy chỉ và mình móc vào cái chỗ chân thứ ba này, mình sẽ móc một mũi nửa kép. Đây, mình móc một mũi nửa kép đây. Đó. Rồi mình sẽ móc ở chân tiếp theo là một mũi đơn. Rồi chân cuối cùng này mình móc một mũi dời. Sau đó mình sẽ móc mũi dời vào trong vòng tròn ma thuật này ha. Đó. Rồi là mình đã tạo được một cánh hoa. Rồi cánh hoa tiếp theo mình sẽ móc 1 2 3 4 5 bính. Và cũng ở chân thứ ba tính từ kim là chân này ha, quay lại nè, mình móc một mũi nửa kép. Kế đến là một mũi đơn. Rồi tiếp theo là một mũi dời. Sau đó mình sẽ dời vào vòng tròn mã thuật để tạo thành một cánh hoa tiếp. Đó, hai cánh này đó. Rồi 1 2 3 4 5. Rồi tiếp tục ha, móc ở chân thứ ba một mũi nửa kép. Rồi kế bên một mũi đơn. Chân cuối cùng là một mũi dời. Sau đó dời vào vòng tròn ma thuật. Rồi, ở đây được 3 cánh rồi nè, mình sẽ móc tiếp cánh thứ tư và cánh thứ năm. Ở đây mình móc hoa 5 cánh thôi. Rồi cánh thứ tư nè. Rồi đến cánh thứ năm. Rồi mình hoàn thành xong cánh thứ năm rồi nè. Rồi mình cắt len. Rồi
mình sẽ kéo cái phần thừa này xuống phía dưới ha. Rồi, lúc này thì mình sẽ rút cái cọng dây của cái vòng tròn mã thuật này lại nè, đó, cho cái hoa nó khít lại. Rồi xong, mà mình đã hoàn thành xong một cánh hoa rồi nè. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu dán hoa vào ha. Thì mọi người móc mỗi một màu, mình móc mỗi màu là 3 bông, thì trong đây mình có 4 màu là tổng cộng là 12 bông. Đó, thì mình sẽ ban đầu thì mình sẽ xách nó, mình xách khoảng cách là mỗi một bông như vậy mình sẽ cách nhau là một chiếc lá, như vậy để mà nó đều với nhau ấy. Mình ướm thử nha. Đây, mỗi hoa là mỗi phần như vậy ha. Đây mình sẽ ướm. Thì đây 12 hoa thì nó bị hơi bị thiếu rồi ha, thì mình sẽ dàn nó ra, mình chia nó ra cho nó đều, nó đủ vào cái phần này. Ban đầu là mình dự định là 12 hoa sẽ đủ, mà nó vẫn bị thiếu một ít. Vị trí nó là do mình sắp nó gần quá rồi, như thế này là cũng đã, nhìn thấy nó cũng ổn hơn rồi đấy. Rồi bây giờ mình sẽ dán nó dựa trên cái vị trí mà mình ướm thử rồi nè, mình sẽ dán luôn. Hàng thứ nhất, đầu tiên chúng ta sẽ tạo vòng tròn ảo thuật nè. Rồi mình lấy chỉ lên và mình tạo một bính. Sau đó mình sẽ móc vào vòng tròn này là 8 mũi đơn. 2 3 4 5 6 7 và 8. Rồi mình sẽ rút cái vòng tròn này lại ha. Rồi mình sẽ móc mũi dời vào chân đầu tiên để kết hàng. Rồi. Tiếp theo là mình sẽ lên một bính. Hàng thứ hai mình sẽ lên một bính. Rồi mình sẽ bắt đầu tăng mũi ha. Mỗi chân mình sẽ móc vào đây là 2 mũi đơn chung chân. Đây, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn. Rồi chân thứ hai, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn. Mình sẽ lặp lại cho đến hết cái hàng thứ hai này. Hết hàng thứ hai mình sẽ móc mũi dời qua đây để kết hàng. Sau đó mình lên một bính. Bắt đầu hàng thứ ba là mình sẽ tăng tịnh tiến. Thì cách tăng tịnh tiến là mình ở cái chân ở hàng thứ hai này mình đã tăng là 2 mũi đơn chung một chân rồi nè. Hàng thứ ba thì mình sẽ bắt đầu móc với công thức tịnh tiến là 1 mũi đơn và 1 mũi tăng. Rồi 1 mũi đơn nè. Rồi, bây giờ đến 1 mũi tăng, nó có nghĩa là 2 mũi đơn chung chân. Rồi sau đó là mình cứ lặp lại cái cách móc này thôi. Tiếp theo là 1 mũi đơn. Rồi chân kế bên sẽ là 1 mũi tăng. Đó. Rồi 1 đơn, 1 tăng. Mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết cái hàng số 3. Rồi mọi người cứ móc cho đến hết hàng số 3 này ha. Rồi hết hàng thứ 3 nè, mình sẽ móc mũi dời qua đây để kết hàng. Rồi sau đó mình cũng lên một bính. Và tiếp tục thực hiện cái công thức tăng tịnh tiến. Thì ở hàng thứ 3 đó, mình đã tăng là 1 đơn, 1 mũi tăng. Đến hàng thứ 4 này mình sẽ là 2 mũi đơn và 1 mũi tăng ha. 2 mũi đơn, 1 đơn. Rồi, 2 đơn.
Rồi, mình sẽ bắt đầu đến một mũi tăng nè. Đó, là xong. Rồi mình lại tiếp tục móc hai mũi đơn. Rồi, và một mũi tăng. Chỉ như vậy thôi, mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Và bắt đầu hàng tiếp theo, đó là hàng số 5. Mình còn hàng số 5 nữa thì mình sẽ tăng lên là 3 mũi đơn và một mũi tăng ha. Đó. Thì mọi người cứ móc đến hết hàng số 5 đi ha, rồi mình sẽ gặp lại nhau. Rồi hết hàng số 5. Hết hàng số 5 ha. Mình sẽ móc mũi dời để mà kết hàng. Thì mọi người lưu ý ở đây nè, mình sẽ móc tiếp theo là mình móc mũi chân sau để tạo nên cái thành của cái chậu hoa ấy. Cho nên á là mình sẽ kết hàng ở cái chân sau luôn. Đấy, một mũi móc thì nó có 2 giây như thế này nè. Bình thường là mình sẽ kết hàng là mình móc qua 2 giây luôn. Nhưng mà ở cái này mình kết mũi chân sau thì mình sẽ đâm qua cái dây phía sau này thôi, rồi mình móc mũi dời qua. Sau đó mình sẽ lên 2 bính nè. Rồi bắt đầu từ đây về sau nè, mình sẽ móc là mũi chân sau hết, cho nên là mình cũng là móc vào dây phía sau ha. Rồi, lấy chỉ nè, móc vào đây một mũi kép. Chân tiếp theo cũng lấy chỉ và móc vào chân sau này một mũi kép. Rồi chân tiếp theo cũng vậy. Cứ lặp lại. Và chú ý là mọi người phải móc vào cái dây phía sau ha. Thì khi mà móc như vậy thì mình sẽ tạo được cái thành của cái chậu nè. Và ở đây mình sẽ nhìn thấy cái G của cái dây phía trước nó còn nè. Rồi mình cứ móc như vậy cho đến hết hàng ha. Rồi mình kết hàng ha. Đây, mình kết hàng qua đây. Rồi, mình tiếp tục lên 2 bính nè. Mình sẽ móc các mũi kép nữa. Nhưng mà ở đây mình sẽ móc mũi kép để tạo cái họa tiết là có cái đường gân như thế này nè ha. Thì mình sẽ móc như sau. Mình lấy chỉ nè. Mình sẽ đưa kim vào thân của cái mũi kép phía dưới. Luồn kim vào phía sau nè. Rồi, mình lấy chỉ lên và mình móc một mũi kép như bình thường. Ha. Rồi qua chân tiếp theo, mình lấy chỉ ha. Rồi, nhưng mà đằng này mình lại luồn kim về ở phía sau đâm lên phía trước. Nè, thấy không? Rồi mình lại kéo nó về, đưa nó về phía sau lại nè. Rồi, mình lấy chỉ lên và móc một mũi kép. Đó. Rồi mình sẽ thực hiện mũi móc thứ nhất và mũi móc thứ hai xen kẽ hoài như vậy cho đến hết hàng này. Thì bây giờ mình sẽ móc tiếp nè, lặp lại mũi thứ nhất ha. Mọi người chú ý quan sát nè. Đưa kim nè ra phía sau lưng của cái thân mũi. Rồi kéo chỉ lên và móc mũi kép. Đến mũi thứ hai lấy chỉ. Rồi mình lại đưa kim ra phía sau. Đâm kim nè về phía trước. Rồi luồn kim qua phía sau lại. Rồi lấy chỉ lên và móc như bình thường. Đó. Mình lặp lại lần nữa ha. Lấy chỉ nè. Trở lại nè, cách móc của mũi thứ nhất nè. Đưa kim ra sau lưng nè, sau lưng của mũi móc á. Rồi, kéo chỉ lên và móc mũi kép. Rồi, lấy chỉ mũi thứ hai thì lại ở phía sau đưa kim lên phía trước. Đó. Rồi, kéo chỉ và móc. Mọi người cứ nhớ là mũi thứ nhất là mình sẽ đưa kim từ ở trước ra đằng sau nè, ở trước ra sau nè. Đó. Rồi, lấy chỉ lên móc. Còn mũi thứ hai mình sẽ đưa kim ngược từ phía sau lên phía trước. Đó. Như vậy, nó chỉ là đổi vị trí của nhau thôi. Thì khi mình móc nó sẽ tạo ra cái họa tiết gân như thế này ha. Đó, mình cứ lặp lại cái cách móc giữa mũi 1 và mũi 2 thôi. Rồi, trở lại mũi 1 nè. Ở trước đưa kim ra phía sau nè. Đó. Rồi, mũi 2 thì ở sau đưa kim về phía trước. Đó. Nó cứ như vậy thôi à.
Rồi mình sẽ móc như vậy cho đến hết cái hàng này luôn ha. Rồi mình đã xong hàng này rồi nè, mình sẽ kết hàng qua cái đầu mũi kép bên đây ha. Rồi mình móc mũi dời để kết hàng nè. Mình vặn lên 2 bính nè. Và tiếp tục móc cái hàng tiếp theo là giống như cách móc của hàng vừa rồi vậy đó. Giống cách móc của hàng vừa rồi ha. Thì mình sẽ móc kim nè, từ phía trước qua đưa ra phía sau và lấy chỉ lên, mình móc mũi kép. Đó. Rồi, mình lại lấy chỉ nè, rồi kim từ phía sau đưa về phía trước. Đó. Rồi mình lại kéo chỉ lên và móc mũi kép. Đó. Thì bắt đầu từ hàng này là mình sẽ lặp lại giống như vậy thôi. Rồi mình sau khi mình đã móc xong hàng thứ tư rồi nè, rồi mình sẽ kết hàng qua đây nè. Đó. Rồi mình lên một bính thôi ha. Và ở đây mình sẽ bắt đầu móc cái hàng giảm mũi để cho cái miệng của cái bình hoa, cái chậu hoa này nè, nó thu nhỏ lại ha, so với cái thân nè. Mọi người có thể nhìn thấy á, là nó bo nhỏ lại nè ha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người móc mũi giảm nè. Đầu tiên thì mình sẽ móc ở cái chân này luôn là một mũi đơn ha. Rồi qua chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi giảm. Thì mũi giảm ở đây mình sẽ móc như thế này, mình lấy chỉ một lần rồi đâm qua kim, đâm qua chân thứ hai nè, mình lấy chỉ lần thứ hai rồi mình kéo qua hết là mình đã thực hiện một mũi giảm. Đó, rồi qua chân kế bên mình móc một mũi đơn bình thường. Rồi đến hai chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi giảm. Đây mình sẽ đâm kim qua lấy chỉ lên một lần, đâm kim qua lấy chỉ lên 2 lần, rồi mình sẽ móc qua luôn. Đó, mũi giảm tiếp theo đó. Rồi qua chân kế mình lại móc một mũi đơn như bình thường. Thì ở đây nó thực hiện theo cái công thức là một mũi đơn và một mũi giảm. Đó, mình móc một mũi đơn rồi, giờ mình sẽ móc một mũi giảm nè. Đó. Rồi lại lặp lại một mũi đơn và sẽ là một mũi giảm đó. Mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết cái hàng này thôi. Và mọi người cứ móc ha, mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng rồi mình sẽ lặp lại nhau ha. Rồi khi mình móc đến chân cuối cùng nè, mình sẽ còn lại, nó không có đúng theo công thức là mình sẽ còn lại một mũi đơn thôi. Thì mình cứ móc một mũi đơn thôi, như bình thường thôi, không sao cả ha. Rồi mình sẽ kết hàng ở đây. Đó. Rồi lên một bính. Và hàng tiếp theo thì mình sẽ không giảm nữa mà mình chỉ móc toàn bộ là mũi đơn để kết thúc ha. Mình móc hết toàn bộ này là mũi đơn nè, là mình xong cái hàng này. Rồi mình kết thúc cái hàng cuối cùng, mình sẽ kết hàng ha. Rồi mình cắt len luôn, cắt len luôn để mà mình giấu chỉ coi mình đã hoàn thành xong cái phần chậu hoa này rồi đó. Rồi mình sẽ lấy kim để mà giấu chỉ đây. Đây, mình xỏ kim vào và ở đây cái chân móc này ở chân cuối cùng nè, mình có thể đâm qua như thế này. Đó, để rồi sau đó là quay về phía bề trái nè, mình luồn cái kim này vào phía chân móc nè. Đó. Rồi mình giấu chỉ vào đây ha. Đó. Mình sẽ giấu chỉ một đoạn thôi rồi mình cắt luôn. Đó, rồi đoạn này nữa là mình sẽ cắt chỉ ha. Rồi mọi người có thể thấy nè, nó đã ra hình thù của một cái chậu hoa ha. Thì lát nữa mình sẽ dán thêm cái mạc này. Rồi. Cảm ơn các bạn đã cùng mình móc len ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy thích những dự án dễ thương như thế này thì các bạn hãy nhấn like và đăng ký kênh của mình để không bỏ lỡ những video sắp tới nha. Và bên cạnh đó thì mình có để đường link về sản phẩm cũng như là về nguyên liệu. Mọi người có thể bấm vào đường link để mua nguyên liệu ủng hộ bọn mình ha. Bye bye.